Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng của FBNC. Kể từ tháng trước cho đến nay, Lầu Năm Góc của Mỹ liên tục phát tín hiệu cảnh báo về sức mạnh hạt nhân mà Trung Quốc đang âm thầm chạy đua. Thế nhưng Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ tuyên bố sẵn sàng so kè sức mạnh với Trung Quốc. Cũng liên quan đến những báo cáo đơn phương từ Mỹ, có thông tin về việc hai đại kình địch trong tuần trước đã hội đàm ở cấp quân sự về vấn đề này. Trong khi Mỹ ra thông cáo công khai về cuộc họp, nhưng vì sao Trung Quốc lại không thông tin về cuộc họp cấp quân sự với Mỹ? Liên quan đến câu chuyện Đài Loan, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ còn khẳng định luôn sẵn sàng hậu thuẫn mạnh mẽ cho khả năng tự vệ của hòn đảo. Thậm chí Ngoại trưởng Mỹ còn lên tiếng cảnh báo Trung Quốc sẽ nhận giá đắt nếu như đồng thủ xâm chiếm hòn đảo. Bất chấp cảnh báo từ Mỹ, cương kích Trung Quốc cuối tuần qua vẫn diễu võ trên vùng trời Đài Loan. Trong một số cảnh báo khác từ các quan chức quốc phòng xứ Cờ Hoa, Mỹ cần chuẩn bị cho sang chiến mạng nếu đối đầu với Trung Quốc vì Đài Loan. Thực hư ra sao? Ở một sự chuẩn bị khác, không quân Mỹ muốn thay mới dàn chiến cơ để chống Trung Quốc. Mặc dù có Hoa Kỳ tuyên bố chống lưng, nhưng Đài Loan vẫn giữ nguyên lập trường tự thân chiến đấu là thượng sách. Vì thế, tàu ngầm nội địa đầu tiên của Đài Loan có thể được bàn giao sớm 1 năm. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Ấn Độ mua vũ khí Nga bất chấp nguy cơ bị Mỹ trừng phạt. Máy bay dân sự Nga phải hạ độ cao tránh trinh sát cơ của NATO. Iran không có thiện chí đàm phán về thỏa thuận hạt nhân. Biên phòng Ba Lan bắt giữ người Kurd di cư trong rừng. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 6 tháng 12 ngay sau đây. Vào thứ Bảy cuối tuần qua 4 tháng 12, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin vừa đưa ra thêm cảnh báo về việc Trung Quốc đang nhanh chóng tăng cường khả năng hạt nhân của mình, đồng thời tuyên bố Washington đã chuẩn bị sẵn sàng cho sự cạnh tranh. Phát biểu tại một diễn đàn quốc phòng được tổ chức ở Thư viện Tổng thống Ronald Reagan, bang California, Bộ trưởng Austin nói rằng Trung Quốc đang nhanh chóng xây dựng kho vũ khí hạt nhân với dự kiến mục tiêu mà Bắc Kinh có thể đạt được là ít nhất 1.000 đầu đạn vào năm 2030. Nói riêng về vấn đề Đài Loan, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ tuyên bố vẫn cam kết với chính sách một Trung Quốc, nhưng sẵn sàng chống lại mọi hành vi sử dụng vũ lực, uy hiếp hòn đảo này. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ lưu ý Washington đã sẵn sàng đối mặt với sự trỗi dậy quân sự của Trung Quốc với sự tự tin và quyết tâm, đồng thời đang nỗ lực để hỗ trợ khả năng tự vệ của Đài Loan. Những cảnh báo Mỹ đưa ra về khả năng hạt nhân của Trung Quốc đã liên tục được lặp lại trong thời gian gần đây, khi mà vào tháng trước, Lầu Năm Góc cũng đã công bố báo cáo về mối đe dọa tiềm tàng trong công cuộc phát triển sức mạnh quân sự của Trung Quốc. Theo báo cáo của Lầu Năm Góc thời điểm đó, ước tính số lượng đầu đạn hạt nhân có thể chuyển giao trong kho vũ khí của Trung Quốc đã tăng vọt so với mức thấp nhất là 200 vào năm ngoái và có thể đạt 700 đầu đạn vào năm 2027 và sau đó có thể là 1.000 vào năm 2030. Nguồn tin từ tờ South China Morning Post tiết lộ chính vì những báo cáo về khả năng hạt nhân của Trung Quốc mà Lầu Năm Góc công khai, các quan chức quốc phòng Mỹ-Trung đã hội đàm vào hôm thứ Ba tuần trước 30 tháng 11 với đại diện từ Văn phòng Bộ trưởng Quốc phòng và Bộ Tham mưu Mỹ, đã gặp đại diện từ Văn phòng Hợp tác Quân sự Quốc tế của Ủy ban Quân sự Trung ương Trung Quốc. Đáng nói là phía Trung Quốc đã không hề thông tin gì về cuộc họp cấp quân sự này. Sau cuộc hội đàm, phía Lầu Năm Góc đã cập nhật thông báo xoay quanh nội dung được thảo luận, với trọng tâm về báo cáo thường niên của Lầu Năm Góc về sức mạnh quân sự của Trung Quốc được công bố vào tháng trước. Trong khi đó, phía Trung Quốc đã không đưa ra tuyên bố nào về cuộc đàm phán cấp quân sự này, một dấu hiệu cho thấy căng thẳng đang tồn tại giữa hai bên. Theo Lu Xiang, một nhà nghiên cứu chuyên nghiên cứu về Mỹ tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, cho biết ông tin rằng phía Trung Quốc không nói gì về cuộc gặp, chỉ đơn giản là vì các cuộc đàm phán không ở cấp độ cao. Cuộc họp kiểu này giúp ích cho việc giao tiếp, vì gần đây đã có rất nhiều hoạt động ở eo biển Đài Loan và cả hai bên sẽ dễ dàng đánh giá sai ý định và hành động hơn. Ngoài ra, cuộc họp tuần rồi cũng có thể để tạo tiền đề cho các cuộc gặp cấp cao hơn, ông Lu Xiang nhận định. Còn theo Song Zongbin, cựu huấn luyện viên Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA cho rằng các cuộc họp quân sự có sự tham dự của các quan chức như thế này là rất hiếm do những căng thẳng trong quan hệ Trung Mỹ, nhưng chúng là cần thiết. Các cuộc họp quân sự tạo cơ sở cho các cuộc gặp cấp ngoại giao khác để từ đó công khai về ranh giới đỏ, cũng như nhằm tránh đánh giá sai và xung đột trên thực địa. Trước đó, tờ South China Morning Post hôm thứ Năm 2 tháng 12 đưa tin quân đội hai nước đang thảo luận về khả năng Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin hội đàm với Phó Chủ tịch Quân ủy Trung Quốc Hứa Kỳ Lượng và Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa. Hình thức và chi tiết của cuộc đối thoại vẫn chưa được hoàn thiện, nhưng một nguồn tin cho biết cuộc đàm phán có thể diễn ra vào tháng 1 thông qua điện đàm hoặc gọi video.
Như FBNC đã thông tin, phía Bộ Quốc phòng Mỹ liên tục đưa ra những cảnh báo về màn chạy đua quân sự lẫn răn đe vũ lực không kiêng nể dành cho Đài Loan của Trung Quốc, đặc biệt là những chuyến thăm hỏi gây náo động vùng trời hòn đảo. Trong bản tin nóng hôm qua 5 tháng 12, FBNC cũng đã dẫn lời bình luận của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết các chuyến bay của quân đội Trung Quốc gần Đài Loan có vẻ giống như diễn tập. Chưa rõ thực hư ý đồ là gì, nhưng quân đội Trung Quốc có vẻ rất thích sử dụng chiêu bài vùng xám làm kiệt quệ tinh thần lẫn sức lực của binh sĩ Đài Loan. Bằng chứng là những chuyến bay thăm hỏi vẫn tiếp tục được điều động vào cuối tuần qua. Theo báo cáo từ Cơ quan Phòng vệ Đài Loan, hai cường kích chiến đấu Shenyang J-16 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc POAAF đã xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ATIZ của Đài Loan vào hôm thứ Bảy 4 tháng 12. Như hầu hết các lần trước, các cuộc xâm nhập xảy ra ở khu vực phía tây nam của hòn đảo. Không quân Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để giám sát các hoạt động của Trung Quốc. Kể từ tháng 9 năm 2020, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan đã bắt đầu công khai các cuộc xâm nhập của chiến đấu cơ và trinh sát cơ Trung Quốc trên trang web của mình. Theo CNA, giai đoạn hoạt động tích cực nhất của POAAF gần với Đài Loan là vào đầu tháng 10 năm 2021. Vào ngày 1 tháng 10, ngày Quốc khánh của Trung Quốc, 38 máy bay quân sự đã tiến vào ADIZ của Đài Loan, trong đó có 10 máy bay phản lực J-16. Vào ngày 2 tháng 10, 39 máy bay Trung Quốc đã được phát hiện. Vào ngày 3 tháng 10 là 16 chiếc và vào ngày 4 tháng 10, con số kỷ lục 56 máy bay của POAAF đã được báo cáo. Hành vi của Bắc Kinh đã gây ra lo ngại ở Hoa Kỳ, Nhật Bản và các nền dân chủ khác khi họ lo ngại Trung Quốc có thể chuẩn bị cho một cuộc tổng tấn công vào Đài Loan. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cuối tuần trước cũng đã lên tiếng cảnh báo Trung Quốc về cái giá phải nhận lấy nếu tiếp diễn kế hoạch chiếm lấy Đài Loan bằng vũ lực. Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa Mỹ và Trung Quốc về Đài Loan, Bộ trưởng Lục quân Mỹ Christine Wormuth cũng vừa đưa ra một nỗi lo rất thực tế cho đất nước và người dân của mình trong diễn đàn quốc phòng được tổ chức ở Thư viện Tổng thống Ronald Reagan cuối tuần qua. Nguyên văn như sau: tôi đặc biệt lo ngại về những gì họ có thể làm trong các cuộc tấn công mạng vào cơ sở hạ tầng quan trọng của chúng tôi ở Hoa Kỳ. Có một khả năng thực sự là nếu chúng ta xảy ra xung đột, bạn có thể thấy các cuộc tấn công luôn sẵn sàng nhắm vào lưới điện hoặc lĩnh vực giao thông vận tải ở Mỹ. Điều này sẽ có tác động không chỉ đến việc điều động quân đội, mà còn mang lại hậu quả đáng kể đối với người dân nước Mỹ. Tuyên bố của Bộ trưởng Lục quân Mỹ đưa ra theo sau tin tức về một chiến dịch tấn công mạng bị nghi ngờ gần đây của Trung Quốc nhằm vào các công ty quốc phòng và công nghệ của Mỹ. Chủ tịch Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Thượng viện Jack Reed cũng lường trước về một cuộc tấn công lớn sẽ gây xáo trộn cho xã hội Mỹ và nhắm vào các tài sản quan trọng như hàng không và các hạm đội hàng hải quan trọng để vận chuyển quân lẫn khí tài. Chúng tôi phải xây dựng hệ thống phòng thủ của mình. Chúng tôi đang cố gắng và có thể chống lại, ông Reed nhấn mạnh. Còn theo quan điểm hạ nghị sĩ đảng Cộng hòa Wisconsin Mike Gallagher cho rằng nếu Mỹ chọn đối đầu với Trung Quốc vì Đài Loan, Washington cần một nước đi hoàn hảo để tham chiến. Hạ nghị sĩ Gallagher cũng đồng tình về dự báo Mỹ phải chuẩn bị tinh thần đối diện với nguy cơ xảy ra một cuộc tấn công mạng tàn khốc vào cơ sở hạ tầng, chẳng hạn như hệ thống cấp nước, điện và giao thông của Mỹ sẽ gặp rủi ro. Tôi chỉ sợ rằng chúng ta không chịu đặt nỗi lo này thành nguy cơ hàng đầu, và nếu không thay đổi hướng đi, chúng ta sẽ là kẻ bại trận trước khi cuộc chiến thực sự nổ ra, hạ nghị sĩ Gallagher cảnh báo. Cũng tại diễn đàn quốc phòng Reagan, Bộ trưởng Không quân Frank Kendall cho biết lực lượng này cần gấp rút loại bỏ những khung máy bay lỗi thời để tập trung phát triển các chiến cơ hiện đại chống lại quân đội Trung Quốc. Trong cuộc thảo luận, ông Kendall đã kể ra những máy bay quân sự cũ hiện vẫn đang được vận hành của lực lượng không quân Mỹ như MQ-9 Reapers, C-130, A-10 Warthog và nhận định hầu như chúng khó phát huy hiệu quả trong cuộc xung đột với đại kình địch châu Á Trung Quốc. Vị Bộ trưởng cho rằng Bắc Kinh đang thần tốc hiện đại hóa quân sự, sở hữu những khí tài đánh bại những vũ khí tiên tiến của Mỹ. Giờ đây, Hoa Kỳ phải nhanh chóng bắt kịp xu thế quân sự để đáp ứng với tình hình mới. Tuy nhiên, quy định độ tuổi phát triển đội bay trung bình khoảng 30 năm đang kiềm hãm sự phát triển của không quân. Quan điểm của ông Kendall cũng được các sĩ quan hàng đầu của lực lượng không quân nhấn mạnh khi trả lời báo giới. Trong một cuộc phỏng vấn với Defense News hôm 4 tháng 12, Tham mưu trưởng Không quân Hoa Kỳ, tướng Charles Q. Brown nhấn mạnh tầm quan trọng của việc loại bỏ máy bay cũ để thúc đẩy phát triển tiêm kích F-35 và các dòng máy bay quân sự mới khác. Mặc dù thừa nhận quá trình chuyển đổi này khá khó khăn, nhưng ông cho rằng không quân sẽ thực hiện song song, vừa kiện toàn lực lượng vừa nâng cấp khí tài. Ông cũng cho biết, trong 20 năm qua, không quân Mỹ chủ yếu hoạt động ở Trung Đông và không có quá nhiều áp lực trước kẻ thù do sở hữu các hệ thống phòng không tiên tiến. Tuy nhiên, thế thượng phong này hoàn toàn biến mất khi Washington đối đầu với một đối thủ gần như ngang tầm là Trung Quốc. Tướng Brown chỉ ra một số máy bay gồm chiến đấu cơ, máy bay tình báo, trinh sát, máy bay chỉ huy và điều khiển không còn phù hợp với môi trường có nhiều tranh chấp hơn. Những máy bay cũ hoặc có chi phí duy trì cao cần sớm được xem xét loại bỏ.
Không quân sẽ không thể ứng phó với bất kỳ cuộc khủng hoảng nào trong tương lai. An ninh quốc phòng sẽ bị đe dọa nếu như cứ ôm mãi những thứ đã cũ kỹ lạc hậu, vị tướng không quân nói. Được biết, đề xuất ngân sách tài khoá năm 2022 của không quân Mỹ được công bố vào đầu năm nay đã yêu cầu ngừng hoạt động hàng chục chiếc A-10, F-15C và D và F-16, KC-135, KC-10, C-130 và RQ-4 Global Horse. Ông Brown cho biết lực lượng không quân đang chờ sự phê duyệt của đạo luật ủy quyền quốc phòng. Sau đó đợi quyết định cuối cùng từ Quốc hội để cho khí tài nào nghỉ hưu. Mặc dù nỗ lực đưa ra các giải pháp và chiến lược hoàn hảo để sẵn sàng nghênh chiến các đối thủ, nhưng kết quả từ một cuộc thăm dò được Viện Nghiên cứu và Quỹ Tổng thống Ronald Reagan công bố cho thấy, người Mỹ dường như đã mất niềm tin vào một số tổ chức của Hoa Kỳ, bao gồm cơ quan thực thi pháp luật, văn phòng tổng thống và tòa án tối cao Hoa Kỳ. Đáng lưu ý là niềm tin vào quân đội Mỹ của người dân cũng đã giảm dần. Cụ thể, theo cuộc khảo sát, chỉ 45% trong số những người Mỹ được hỏi thực sự tin tưởng vào năng lực của quân đội. Tỷ lệ này giảm 11% so với hồi tháng 2 năm nay và giảm 25% kể từ năm 2018, thời điểm tổ chức tiến hành cuộc thăm dò đầu tiên. 33% người Mỹ được khảo sát chia sẻ có chút tin tưởng vào quân đội, tăng 6% so với tháng 2 năm nay và tăng 10% kể từ năm 2018. Kết quả này cho thấy người Mỹ ngày càng sụt giảm lòng tin vào lực lượng quân sự của nước này. Người dân liệt kê hàng loạt lý do khiến họ không còn tự hào vào quân đội, trong đó có sự thất vọng về khâu lãnh đạo, quản lý ngân quỹ kém cũng như các vụ bê bối tình dục. Ngoài ra, cuộc khảo sát còn cho thấy người dân Mỹ cũng sụt giảm lòng tin với lực lượng thực thi pháp luật, văn phòng tổng thống và tòa án tối cao Hoa Kỳ, với tỷ lệ tín nhiệm đều giảm từ 9% đến 17%. 52% người dân Hoa Kỳ tham gia cuộc thăm dò xem Trung Quốc là mối đe dọa quốc tế lớn nhất đối với Mỹ, theo sau là Nga với 14%, Iran 12%. Được biết, những kết quả trên được phân tích dựa trên độ tuổi, giới tính, chủng tộc, tôn giáo và trình độ học vấn. Tổ chức nghiên cứu đã thu thập ý kiến của người dân thông qua 998 cuộc phỏng vấn trực tiếp qua điện thoại và 1.525 cuộc khảo sát trực tuyến. Cuộc khảo sát có biên độ sai số là 1,96%. Trong lúc Mỹ công khai bật tín hiệu hỗ trợ Đài Loan nâng cao năng lực chiến đấu trước Trung Quốc, thì bản thân hòn đảo vẫn giữ vững chiến lược tự thân, trở thành một pháo đài phòng thủ vững chắc giữa biển. Theo South China Morning Post, Hải quân Đài Loan dự kiến sẽ nhận chiếc tàu ngầm tự sản xuất đầu tiên vào năm 2024, trước một năm so với kế hoạch, sau khi giai đoạn xây dựng đầu tiên và quan trọng nhất được hoàn thành vào tháng trước. Trước đó, tập đoàn đóng tàu CSBC của Đài Loan đã tổ chức lễ đóng tàu cho chiếc tàu ngầm phòng thủ bản địa IDS đầu tiên của hòn đảo vào ngày 16 tháng 11, sẽ đẩy nhanh tiến độ hoàn thành. Được biết, dự án tàu ngầm này của Đài Loan trị giá 49,5 tỷ Đài tệ, tương đương 1,8 tỷ đô la Mỹ. Một viên chức giấu tên cho biết, giai đoạn đầu của quá trình xây dựng cũng bao gồm các bài kiểm tra áp suất. Ông cho biết lo ngại về căng thẳng gia tăng ở eo biển Đài Loan đã khiến nhà chức trách yêu cầu công ty đóng tàu đẩy nhanh quá trình xây dựng. Hải quân Đài Loan cho biết, kế hoạch của họ là đóng tổng cộng 8 đến 12 chiếc tàu ngầm với mỗi đợt được nâng cấp liên tục. Các tàu mới sẽ gia nhập hạm đội gồm 4 tàu ngầm hiện có của Đài Loan, trong đó có 2 chiếc có từ thời Thế chiến thứ hai và được sử dụng chủ yếu để huấn luyện, và 2 chiếc được mua từ Hà Lan vào những năm 1980. Tập đoàn CSBC đã được trao hợp đồng vào năm 2016 để thiết kế và chế tạo một mẫu thử nghiệm sau khi chính quyền hòn đảo không thể tìm được nhà cung cấp nước ngoài do áp lực và cản trở từ Bắc Kinh. Chiếc tàu ngầm này ban đầu dự kiến được hạ thủy vào cuối năm 2024 trước khi được bàn giao cho Hải quân vào năm 2025. Dự án này là một phần trong chiến lược chiến tranh phi đối xứng của Đài Loan nhằm chống lại Bắc Kinh. Ngoài ra, Hải quân Đài Loan tiết lộ, bất chấp sự ngăn cản của Bắc Kinh, Mỹ và châu Âu đã giúp họ đóng tàu ngầm, mặc dù không nói rõ cụ thể là những quốc gia châu Âu nào. Trong khi Hải quân không nói rõ những quốc gia châu Âu nào có liên quan, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính xác nhận vào tháng 3 rằng chính quyền ông Biden đã chấp thuận xuất khẩu các công nghệ tàu ngầm thuộc dạng bí kíp mà Đài Loan không thể sản xuất hoặc nghiên cứu. Theo CSBC, những trang bị chủ chốt của tàu ngầm Đài Loan bao gồm hệ thống tác chiến tích hợp, sonar kỹ thuật số, cột buồng quang điện tử, kính tiềm vọng, ngư lôi, ống phóng ngư lôi và động cơ diesel. Một cuộc điều tra độc quyền của Reuters cho biết, Đài Bắc đã âm thầm tìm nguồn công nghệ, linh kiện và nhân tài từ ít nhất 7 quốc gia để giúp họ xây dựng một hạm đội dưới nước với tiềm năng đáp trả chính xác bất kỳ cuộc tấn công nào của Trung Quốc. Đáp lại báo cáo của Reuters, Bắc Kinh nói rằng chính quyền Đài Loan đang thông đồng với các thế lực bên ngoài và cảnh báo các nước liên quan nên chấm dứt sự can dự của họ vào dự án và ngừng quan hệ quân sự với Đài Loan, cũng như ngừng hỗ trợ các lực lượng ly khai đòi độc lập cho Đài Loan.
Hôm nay ngày 6 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có chuyến công du đến New Delhi để hội đàm với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi sau khi Ấn Độ được Nga chuyển giao hệ thống phòng thủ tên lửa tiên tiến S-400, một phần của thỏa thuận vũ khí trị giá 5 tỷ đô la Mỹ giữa hai nước. Đối với chính phủ New Delhi, chuyến thăm của ông Putin không chỉ có ý nghĩa củng cố các mối quan hệ có từ thời chiến tranh lạnh, nước này còn cần Nga tiếp tục cung cấp vũ khí trong bối cảnh biên giới vẫn đang đỏ lửa do các cuộc tranh chấp với Trung Quốc. New Delhi cũng muốn hiện diện nhiều hơn ở Afghanistan, nơi Nga cùng với Trung Quốc và Pakistan vẫn là các bên đang giữ vai trò quan trọng sau sự tiếp quản của Taliban. Theo kế hoạch, ông Putin sẽ hội đàm với các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng Ấn Độ. Dự kiến chuyến đi của vị nguyên thủ Nga có thể mang lại nhiều đơn đặt hàng khí tài quân sự như máy bay chiến đấu Sukhoi Su-30 và MiG-29, 400 xe tăng T-90 hay dự án sản xuất hơn 400.000 súng trường AK-203 ở Ấn Độ. Ngoài ra, New Delhi có thể sẽ xem xét các thỏa thuận mua 5.000 tên lửa và khoảng 250 bệ phóng đơn của hệ thống phòng không tầm ngắn Igla-S mà Ấn Độ đặt hàng lần đầu vào thời điểm cuộc đối đầu biên giới với Trung Quốc lên đến đỉnh điểm vào mùa hè năm ngoái. Đáng nói là hành động mua vũ khí từ Nga của Ấn Độ có thể khiến Hoa Kỳ nổi trận lôi đình. Trước đây, Thổ Nhĩ Kỳ, một đồng minh NATO cũng đã bị Mỹ thẳng tay loại khỏi chương trình phát triển chiến đấu cơ tiên tiến F-35 sau khi mua vũ khí của Moscow theo đạo luật chống lại kẻ thù của nước Mỹ thông qua trừng phạt. Tuy nhiên, đến hiện tại, Washington vẫn chưa áp đặt lệnh trừng phạt nào lên New Delhi. Theo ông Ruslan Buskov, thành viên ban cố vấn của Bộ Quốc phòng Nga cho biết, có vẻ như Washington đã nhắm mắt làm ngơ vì Ấn Độ đang đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc củng cố sức mạnh của Mỹ và Liên minh ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Giám đốc sáng kiến Nam Á tại Viện Chính sách Xã hội châu Á Akim Perry cho biết, Mỹ có thể không hài lòng về quyết định mua thêm vũ khí từ Nga của Ấn Độ, nhưng sẽ chờ xem có bao nhiêu trong số những thỏa thuận này được thực hiện. Mối quan hệ giữa Mỹ và Ấn Độ hiện nay được cho là ngày càng bền chặt vì cả hai bên đều nhận ra rằng Trung Quốc là mối đe dọa địa chính trị lớn nhất. Ấn Độ vốn là một thành viên của Bộ tứ Kim cương Quad cùng Hoa Kỳ, Nhật Bản và Úc, bức tường thành chống lại ảnh hưởng của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Ngay cả khi mâu thuẫn giữa Mỹ-NATO với Nga ngày càng dâng cao xoay quanh vấn đề Ukraine, Ấn Độ vẫn tin rằng Mỹ sẽ cho phép nước này mua khí tài Nga để nâng cao năng lực quốc phòng và tăng khả năng chống lại Trung Quốc. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, dù hiện tại Nga vẫn là nhà cung cấp vũ khí lớn nhất của Ấn Độ, thị phần của Moscow trong các giao dịch mua khí tài quân sự của New Delhi đã giảm xuống 56% từ 72% trong giai đoạn 2015-2019. Thời gian qua, Ấn Độ đã tăng cường mua vũ khí và công nghệ từ châu Âu cũng như Israel, đồng thời tiến hành nhiều cuộc tập trận quân sự hơn với các quốc gia Quad. Hôm 4 tháng 12, cơ quan hàng không Nga cho biết một máy bay của hãng hàng không Aeroflot của nước này đã buộc phải thay đổi độ cao khi bay qua Biển Đen để tránh trinh sát cơ CL-600 của NATO trong khi thực hiện hành trình từ Tel Aviv đến Moscow. Cụ thể, trước đó một ngày, chuyến bay Su-501 chở 142 hành khách của Nga đã phải hạ độ cao hơn 600 mét sau khi được trạm kiểm soát không lưu cảnh báo có một máy bay khác đã băng qua đường bay được chỉ định. Trong khi đó, cơ quan hàng không Rosaviatsia cho biết một máy bay CL-650 nhỏ hơn bay từ khu nghỉ dưỡng Sochi ở Biển Đen đến Skopje cũng đã phải thay đổi hành trình vì lý do tương tự. Phía Rosaviatsia còn chỉ trích sự gia tăng các chuyến bay do thám của NATO trong khu vực đang đe dọa an toàn của các máy bay dân sự và cho biết Moscow đã lên kế hoạch khiếu nại ngoại giao về những động thái này. Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga cũng tuyên bố đã điều các chiến đấu cơ bám sát hai máy bay trinh sát của quân đội Mỹ trên Biển Đen. Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Moscow hiện chưa đưa ra bình luận nào về vụ việc. Khu vực Biển Đen hiện đang dậy sóng với các màn đấu đá giữa Nga và NATO xoay quanh vấn đề Ukraine. Kiev và phương Tây đã cáo buộc Nga xây dựng quân đội gần Ukraine để chuẩn bị cho một cuộc xâm lược nước láng giềng. Trong khi đó, Moscow phủ nhận mọi cáo buộc và tố ngược Kiev đang lên kế hoạch tấn công khu vực phía đông nước này, nơi lực lượng ly khai do Nga hậu thuẫn kiểm soát. Một quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, trong cuộc đàm phán mới nhất nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015 diễn ra vào hôm 3 tháng 12, phía Tehran không hề có dấu hiệu thỏa hiệp, trái lại còn đưa ra nhiều đòi hỏi để đổi lại hạn chế phát triển hạt nhân. Điều này đã làm thất vọng không chỉ Mỹ và các đồng minh châu Âu, mà cả Trung Quốc và Nga, những nước vốn dĩ có thiện cảm hơn với Iran. Quan chức cấp cao của Mỹ cho rằng, thời gian qua Iran đã cố tình câu giờ để tăng tốc phát triển chương trình hạt nhân của mình, gây khó dễ cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc. Tất cả hành động trên đã làm xói mòn lòng tin quốc tế đối với Tehran.
Tehran đã gây áp lực cho Washington bằng cách đổ lỗi việc cựu Tổng thống Donald Trump rút Mỹ khỏi thỏa thuận vào năm 2018 và áp đặt các lệnh trừng phạt lên Iran chính là nguồn cơn của mọi việc. Kể từ năm 2019, Iran mới bắt đầu vi phạm các hạn chế. Nước này phủ nhận đang nỗ lực chế tạo vũ khí hạt nhân và khẳng định Tehran chỉ muốn làm chủ công nghệ vì mục đích hòa bình. Vị quan chức Mỹ cho biết không rõ liệu Trung Quốc và Nga có tăng áp lực kinh tế lên Iran nếu các cuộc đàm phán thất bại hay không, nhưng lập trường của hai nước này dường như đã cứng rắn hơn trước các hành động gần đây của Tehran. Moscow và Bắc Kinh cũng khá ngạc nhiên và có cảm giác thất vọng với thái độ chối bỏ các thỏa thuận và tăng gấp đôi yêu sách để quay lại đàm phán của Tehran, vị giới chức nói. Theo quan chức Mỹ, vẫn chưa rõ khi nào vòng đàm phán tiếp theo sẽ nối lại. Có thông tin là tuần tới, nhưng ông cho rằng thời gian không quan trọng bằng thái độ sẵn lòng đàm phán của Iran. Trước đó, chính quyền Washington đã nhiều lần cảnh báo sẽ đưa ra nhiều biện pháp khác để hạn chế chương trình hạt nhân của Iran nếu thỏa thuận đổ vỡ và không loại trừ khả năng áp dụng các biện pháp quân sự. Tình hình di cư ở khu vực biên giới Belarus vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt. Lực lượng biên phòng Ba Lan hôm thứ Bảy 4 tháng 12 đã bắt giữ 2 người di cư người Kurd sau khi họ đến Belarus từ Thổ Nhĩ Kỳ và vượt qua Ba Lan vài ngày trước đó. Khi lực lượng Ba Lan tiếp cận, cặp đôi không rõ tên tuổi đang ngồi trong rừng với túi ngủ và chăn bằng giấy, tay cầm những tấm biển nói rằng họ muốn được tị nạn ở Ba Lan. Một trong những người di cư cho biết một sĩ quan cảnh sát Ba Lan đã lấy đồ đạc của họ và họ đã không có thức ăn hoặc nước uống trong vài ngày. Lực lượng biên phòng đã bắt giữ 2 người này và đưa họ đến một đồn biên phòng gần đó. Ba Lan, Litva và Latvia đã chứng kiến sự gia tăng mạnh mẽ của người di cư qua biên giới với Belarus kể từ mùa hè. Liên minh châu Âu cáo buộc Belarus chở người di cư chủ yếu đến từ Trung Đông và thúc đẩy họ vượt biên trái phép qua Ba Lan nhằm trả đũa các lệnh trừng phạt từ EU. Mặc dù phía Belarus phủ nhận việc châm ngòi cho cuộc khủng hoảng di cư, nhưng EU đã phối hợp với Hoa Kỳ áp đặt các biện pháp trừng phạt mới vào thứ Năm 2 tháng 12. Ở một diễn biến khác, trước những nỗi lo về biến thể virus corona mới Omicron, vào thứ Bảy 4 tháng 10, một cây thông Noel khổng lồ bên ngoài nhà thờ Chúa Giáng sinh ở thành phố Bethlehem, thuộc vùng lãnh thổ của nhà nước Palestine, đã được người dân thắp lên ánh sáng rực rỡ. Họ hy vọng rằng biến thể mới không làm hỏng dịp lễ Giáng sinh đặc biệt tại nơi sinh của Chúa Giêsu. Một cây thông đại thụ, trên cùng là một ngôi sao đỏ rực, được thắp sáng với hàng trăm ngọn đèn màu như những chùm pháo hoa màu đỏ, trắng và xanh lá cây, chiếu sáng bầu trời đêm. Vào năm ngoái, thành phố này đã phải đóng cửa vào dịp Giáng sinh, bỏ lỡ mùa du lịch cao điểm vì đại dịch. Bethlehem là lãnh thổ bờ Tây sông Jordan, thuộc chính quyền tự trị Palestine từ năm 1995. Song Israel giữ quyền kiểm soát người ra vào Bethlehem. Mặc dù người Israel bị hạn chế đến thành phố này, song du khách nước ngoài vẫn được phép ra vào để tham quan. Hiện tại, Israel đã đóng cửa không cho khách du lịch nước ngoài đến trong 14 ngày để cố gắng ngăn chặn biến thể Omicron. Người dân hy vọng rằng lệnh cấm sẽ kết thúc như dự kiến, kịp thời gian cho chuyến du lịch Giáng sinh. Trong mùa đông cuối cùng trước khi đại dịch tấn công, vào năm 2019, Bethlehem đã đón 3,5 triệu du khách. Thị trưởng thành phố Anton Salman cho biết lệnh cấm đi lại đã ngăn cản một số phái đoàn nước ngoài đến đây tham dự. Tuy nhiên, lượng khán giả ở quảng trường Manger phía trước nhà thờ đông hơn nhiều so với năm ngoái. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!